Mình đi hết tất cả các phần ha. Trước hết đó là listening one, heart condition. Trong cái phần listening one này, mình sẽ nghe một đoạn hội thoại giữa một người vợ và bác sĩ. They're talking about the husband's condition. The husband is a patient. Các bạn còn nhớ không? Chưa nghe lại các bạn nhớ không? The patient was not in serious condition. They were working in a garden. Yes or no? Nhớ lại không? Yes or no? No. They were sitting at home. This is the first time the patient has the pain. No, he has suffered from this several times. The patient just got nauseous. No, he did vomit. Có nôn ra rồi chứ chưa không phải là do nôn nữa. He only complains of having pain on his right chest. Bị đau ở bên trái thôi, phải thôi. No, both arms. 6. Patient underwent a cardiac surgery 2 years ago. False luôn, bởi vì là nothing. Cái bài này hôm bữa mình học rồi. Cái đây là cô thiết kế lại cho các bạn nghe dễ hơn. Còn trong bài nghe thì người ta cũng có. He has experienced nothing serious before. The purpose of the procedure is to enlarge the artery folds to get rid of the blood clots, not enlarge an artery. Tức là để loại bỏ cái khối máu đông chứ không phải là để trong cái động mạch. Hiểu chưa? Rồi bây giờ mình sẽ nghe một lần. Bạn nào mà khá rồi thì mình có thể nhìn lên màn hình. Mình theo dõi từng câu một. Mỗi statement ở đây. Còn bạn nào không rõ mình sẽ mở tài liệu của mình ra cuối sách. Mình sẽ có cái phần script. Mình thường nghe thường nắm ha. It's like cái tiếp của cô là phần script nhưng mà cô để cái keywords ở đây. Key statement cho các bạn nhớ bài hơn. Okay. Good afternoon. Okay, now here. Mình đi lại các bài nghe nha các bạn. The first listening. Good afternoon, Mr. Blackstone. My name is Dr. Petrov. How are you today? Fine, thank you, Doctor. You're coping with all this rain we're having? Yeah, it's a bit much at the moment. Yes, it's slowing down everything. Right. I see from your GP's letter that... Listening to 1. Would you like me to go over anything again? Listening 1. Good Unit 8. Pronunciation. Unit 9. Listening 1. Here. He's not very well at all, is he, Doctor? He's actually okay. He's a bit more stable. That's a relief. I just need to ask you a few quick questions. Can you tell me what happened? We were sitting at home and he started getting this pain in the center of his chest. He'd had it several times before and he used the spray thing he's got. The GTN spray? Yeah, that's it. And so he gave himself a few puffs, but the pain wouldn't go. And I could see that he was getting breathless and agitated, and he said he felt sick. He started vomiting a little, and he was beginning to sweat. And he said he thought he was going to die. Okay, so can you tell me what time that was? Well, I called for an ambulance at...
So, can you tell me what time that was? And he said he thought he was going to die. He thought he was going to die. Ông nghĩ là ông sẽ chết. Chứ không phải bạn nữa. Okay. So, can you tell me what time that was? Well, I called for an ambulance at 7ish and it came like a shot. So it was less than an hour ago in total. So, has he had any other pain? He said the pain was in both arms. Okay, the pain was in both arms. After he suffered from pain in both arms and he vomited, she called an ambulance. Bà vợ sợ quá, bà vợ gọi cấp cứu. Mình nghe tiếp là nó hơn một Your husband is doing very well. It's good you got him straight into hospital. But I need to ask you a few quick questions. Okay. Has your husband had any injuries or any other major illness? No. No. Okay, no injury. Any bleeding? No. Any major surgery? Any major surgery? No. Nothing like that. Anything else you can think of? No. Nothing. Okay. What we're going to need to do, with your consent, is to give your husband something to help get rid of any blood clots. Get rid of any blood clot, not to enlarge the artery. There is a risk of stroke with the procedure, and I want to make sure. But the benefit can be dramatic if we get it done quickly. It can have a considerable effect. There doesn't seem to be any reason why he shouldn't have the medication, but we need to give it as soon as possible, and we need... He shouldn't drink any medication now. Không cần thầy thuốc nào. Need your consent. Okay. With your consent mà. Đúng rồi, cái cam kết tức là bà vợ phải ký cam kết thì ông chồng mới được xài thuốc, mới được tiếp tục điều trị. Tức là agreement. The wife agreement. Can I just ask one? By the looks of it, it's all gone very well, and he'll be up and about in no time. For the moment, he just needs a bit of rest. For the moment, he just needs a bit of rest. Chồng bà chỉ cần nghỉ ngơi thôi, không cần xài thuốc. Tức là sau khi bà ký cái agreement rồi á, thì kiểm tra xong rồi bác sĩ sẽ phản hồi là chỉ cần nghỉ ngơi thôi. Các bạn có cần dịch bài ngay này không? Hay là mình gì cái này là mình nhớ nội dung rồi. Need translation? Yes or no? No. I don't think we should because in the final examination we just see the questions in English. Try to remember the content. Ở bài cuối khóa thì mình chỉ có nhìn tiếng Anh thôi, không có chữ tiếng Việt nào ngoài cái tựa đề. Mình đi học đúng giờ, mình sẽ có được phần ôn phía trước đâu các bạn. Mình đi học trễ là mình bị mất cái phần ôn ban đầu. Lúc nào mình cũng phải nghĩ là mình bắt đầu buổi học đúng giờ thì mình sẽ được phần ôn, và phần ôn nó sẽ xuất hiện trong bài thi của mình. Đầu bữa ngày đầu tiên cô đã nói rồi, mỗi ngày đầu giờ cô sẽ ôn lại cái ngược lần trước. Các bạn mất cái phần đầu giờ, các bạn sẽ mất cái phần ôn, rất là quan trọng. Đầu buổi nào cô cũng ôn bài cho các bạn hết. Rồi mình hoàn thành cái listening 1 của unit 9. Xong chưa? Mình qua phần kế tiếp đó là phần từ vựng. Cái phần từ vựng của mình Unit 9, Listening 1. đây là mình viết vocabulary. Avoidance of technical terms. Phần này là sẽ xuất hiện trong phần vocabulary 4 lựa chọn của mình. Đối với bài tập này thì mình sẽ xác định keywords nếu xuất hiện trong bài của mình.
Mình sẽ làm cái kiểu ví dụ như là mình sẽ nhớ số 1, number 1 clothes plus clothes thì mình sẽ có gốc từ là strombol plus cloth đó là thrombolysis, breaking the blood clot. Number 2, normal rhythm, heartbeat, normal rhythm. Normal là bình thường, thì cái rhythm ngày xưa mình học nghe cái bài gì rhythm of the phone, rhythm là gì? Mình có chữ rhythm đó, kết nối lại với nhau. Number 3, mình đang đi từng cái một này các bạn, đi tới đâu thì nhớ tới đâu nha. Bởi vì phần của cô chỉ có một nửa thôi, phần cô đang trên là một nửa. Nhớ chưa? Cô đang đi phần cô thôi, nên là cô hy vọng là các bạn sẽ nhớ hết nội dung của nhạc để đi theo mình làm đúng hết những cái câu của phần cô. Number 3, drug not used. Thuốc thì ai mới được kê? Bác sĩ sẽ được kê, và bác sĩ kê là indicate, chỉ định, đúng không? Not nó là contraindication, chống chỉ định, chỉ dẫn. Number 4, side effect. Side effect đó là tác dụng phụ, là tác dụng phải chịu đựng thêm. Tolerate. Number 5, swelling, bị sưng thì cần thuốc lợi tiện, đó là diuretic swelling. Mình kết nối từ khóa với nhau thôi, mình không cần nhớ hết. Bạn nào nhớ hết từ thì đó là không phải thành vấn đề rồi, mình đang đối phó mà. Những bạn nào không nhớ được nhiều từ. Number 6, then we have Venus. Then Venus. 7, to trade. That's the same amount. Một cái lượng tương ứng. To trade. Number 8, flow back. Flow back tức là chạy ngược lại là một lần nữa, đúng không? Là read. Mình đi tới, mình đi lùi lại là again là repeat please, repeat, lặp lại đó. Ngày xưa mình đi học giáo viên phổ thông này nói là repeat là mình sẽ có là reperfuse, tưới lại. Number 9, line, the next stage, tức là tuyến kế tiếp ha. Mình đang nói về tuyến của bệnh viện. The next line, low level, low, hyper. Hyper là cao hơn mức bình thường, và low là thấp hơn mức bình thường là hyper. Đó là phần từ của mình. Xong chưa? Đến mình qua phần tiếp theo nha các bạn. Đó là phần từ vựng đầu tiên của bài số 9. Mình đi được 2 phần rồi. Mình qua phần nghe, và bài nghe này cũng khá là dài. Listening to. Bài nghe bữa sau mình học phần từ vựng trước. Học to mình có bài nghe. The response future. To express the future form, we can use present continuous. To say, to indicate an agreement between two organizations or two people. Mình sử dụng thì hiện tại tiếp diễn để diễn tả một thời điểm ở tương lai, thì thường là một cái thỏa thuận hoặc là một sự đồng ý giữa hai người hoặc hai tổ chức, và cái tỷ lệ
gần như là 100%. Một hoạch định nhưng mà lại thường là chắc chắn. Còn cái be going to cũng là hoạch định nhưng mà nó không chắc bằng hiện tại tiếp diễn. Thực ra thì xài cái nào cũng được khi mà nói về hoạch định, được chưa? Mình xài be going to cũng được mà present continuous cũng được, không vấn đề gì. We often use will to express the future to make some guesses. Khi mà mình đưa ra một cái dự đoán gì đó ở tương lai thì mình sẽ dùng guess. Not many students will go to school or offline in the future. They will choose to study at home online. Okay. We can also use present simple to express the future time. For this time, we just use it to talk about the timetable, mostly for train, plane, or buses. Ở nước ngoài thì cái tàu lượn xe buýt nó chạy rất là chính xác, giờ nó có bản điện tử trên đó, nó hẹn còn nó sẽ xuất hiện còn mấy phút nữa sẽ tới, cái xe buýt kế tiếp sẽ tới hay là cái tàu nó sẽ tới, thì cái timetable này nó rất là chính xác, do đó luôn luôn là xài hiện tại đơn để là một lịch trình. Còn ở Việt Nam thì nó chưa có chính xác lắm, nhưng mình học qua bữa nay thì mình vẫn sử dụng nó để nói về cái thời gian lịch trình. Xong thì tương lai hoàn thành. Đối với cái tương lai hoàn thành thì thường mình sẽ dùng chữ by the time in the future. Trước một thời điểm nào đó ở tương lai thì mình sẽ dùng tương lai hoàn thành tiếp diễn. Thì trước dạng sau, thì của mình là từ tương lai. Thì tương lai thì cho học định ở will cộng với group 1. Hoàn thành là gì? Have cộng với past participle, mình cộng hai thành này lại với nhau. Thì trước thì chỗ này mình không có được định gì cả, được chưa? Thì kéo thì xuống will cộng lại group 1 có have vẫn là have, và cái này không có gì cộng với past participle, chỉ là past participle. Will have past participle. Và đối với thì tương lai mà nó có từ by là trước. By the end of next week, I will have finished my report. Trước khi cuối tuần sau kết thúc, tức là từ giờ đến cuối tuần sau thì mình sẽ có một khoảng thời gian mình hoàn thành, tôi sẽ hoàn thành báo cáo. Nếu khi nào mà xảy ra cái trường hợp trong khi các bạn phải chọn thì tương lai hoàn thành ở dạng bị động, nhưng nếu các bạn nhớ liếc qua và mình xác định coi nó là bị động hay chủ động. Nếu mà bị động này, đây là tương lai hoàn thành. Bị động thêm nữa thì mình lại thêm này, tương lai trước hoàn thành sau, thì bị động mình sẽ cộng thêm ở thành phần này nữa là be cộng với past participle, đúng không? Ở cột thứ ba nha, cột 1, cột 2, cột 3 thì trước dạng sau. Lúc nào cũng vậy, là một câu các bạn phải xác định thì mình phải xác định dạng, không có được xác định dạng trước nha. Mấy câu thứ khác thì nếu tương lai hoàn thành ở dạng bị động thì sẽ là will have, cái này be cộng với past participle thì past participle của be là been, thấy không? Will have been past participle. Như vậy không thể nào mình sai cái dạng từ. Và cái trường hợp này rất là hiếm khi nha các bạn, bởi vì nó hơi khó một chút xíu rồi. Ở mức độ của mình thì thường mình sẽ được yêu cầu làm những câu đơn giản trong giáo trình của mình thôi nha. Rồi mình viết nha. Cái bài này hôm của mình bỏ qua bởi vì nó khá là gọi là nó chỉ xác định đấy, chỉ yêu cầu mình xác định thành gì thôi, nó hơi silly một tí xíu. We can look at number 5. By 1 this afternoon. Trước 1 giờ chiều nay, tức là trước đó mình sẽ sử dụng thì hoàn thành tiếp diễn. Tương lai hoàn thành tiếp diễn, được chưa? Tương lai hoàn thành đơn cũng được, tương lai hoàn thành tiếp diễn cũng được.
Tiết thì tức là mình làm liên tục từ giờ tới 1 giờ. Rồi, đi tiếp nha. Bài này trong sách thôi. Mình làm này xong bài đầu tiên. Mình làm này xong bài đầu tiên cho các bạn. Mình có phần listening. Part 2 reading, speak, listening to. Rồi đối với slide này thì mình chỉ nghe lại cái bài listening to thôi, bởi vì bài đọc mình sẽ không thi. Mình biết thì nhiều thì mình sẽ quay lại cái phần tiếp sau. Ok. Listening. Đây là một bài nghe khá dài, mình cũng đừng có bỏ qua nha. Bài nghe lâu dài thì mình phải ôn. Một số khu vực liên quan là alright. Questions. Đối với bài này cô thiết kế cho các bạn câu hỏi WH question. Cô sẽ cho các bạn nhìn đáp án trước, tí nữa mình nghe lại mình xác nhận lại cái đáp án đó thôi nha. What is the patient's blood pressure? The patient now is an old woman. Cái đoạn hội thoại này của một cô hơi gần tuổi một tí xíu nha, với lại bác sĩ. Her blood pressure 140 over 85. Besides high blood pressure problem, does the patient suffer from early headaches? About the patient's weight, she has put on some weight recently. Retire là retire. Nghỉ hưu. She retired 1.5 years ago. How tall? How much does she weigh? 1.8 meter tall and 115 kilogram. Mình nhớ thông tin gọi là thông tin tiếng trong một đoạn hội thoại nha. Đi thi lỡ xuất hiện bài nào thì ít nhất mình cũng đã nhớ được 50%, thì mình có thể giải quyết được nó với mình nghe. Her family history: heart disease, sports, physical activity she did, that is swimming and walking. Cái này mình nghe rồi. Now let's do the listening again. Mình nghe lại cái bài này nha các bạn. Bạn nào mà nghe được rồi thì mình sẽ nhìn ra cái câu hỏi đây cho nó biết câu trả lời. If not, you can open the script at the end of the book and follow the conversation. Pronunciation. Listening to. Yeah. Okay, Mary. Your blood pressure is quite high, 140 over 85. I think the last time it was fairly normal. Okay, question 1.
Yes, it was. That was about a year ago. It was a year ago last July. At least I've been healthy all this time, apart from these headaches. Yes, well, everything else seems to be okay. So there may be no other cause. I'll run a few tests just to make sure that your kidneys, etc. are okay, and we can refer you for an ECG at the hospital. Okay. Is there anything you think might be the cause of the high blood pressure? Well, since I took early retirement, I've been less active, and I've put on quite a bit of weight. I used to be quite active, but I've let things slip a little. So, when did you retire? About a year and a half ago. Do you know how much you weigh now? I weighed myself about 2 weeks ago, and I was 112 kilos, which for my height I think is quite heavy, I know. Okay, let's just check your weight now. For your height, which is 5 foot 11 inches, or about 1.8 meters, your weight, which is now 115 kilos, is quite high. If you look on this chart, it should... Two weeks ago, when she weighed, she was 112, but now 115. Cô nói cách đây 2 tuần là 112 kg, giờ là 105 kg nha. Câu hỏi của mình là does she weigh now for the present time? Là 55 kg chứ không phải là 52 kg. be somewhere here. Oh, that is quite a lot over. I do need to get it down. Yes, I see from your family history your father had heart problems, and there's a family history of heart disease. Yes, on my father's side, all his brothers and sisters had problems with angina. If nothing shows up in the tests, you seem to be generally quite healthy. But the problem is hypertension, which can lead to other problems. I'm aware of that. Do you think you can get your weight down easily? I can try. Well, I just have to, somehow. Did you do any sport before? Well, I used to swim and walk a lot. Have you thought of starting up again? Yeah, I suppose I could. You'll feel the benefit of it quite quickly. And if you're careful with what you eat, you'll be back to what you were before. I hope so. Would you like to... In unit 9. In unit 9, before the grammar point, the future form, you should have a look at all the questions in exercises of grammar. Some may be taken and they will be designed in multiple choice, and you should use the suitable form of verbs. Đối với phần ngữ pháp thì các bạn nhớ nhìn lại tất cả các bài tập, lý do là gì, có thể bóc một câu bất kỳ và chừa cái phần chia động từ ra. Bạn nào vững rồi thì không cần ôn, bởi vì nhìn là mình biết thì gì. Nhưng mà bạn nào không chắc chắn thì mình nhớ, mình chụp hình cái mắt. Có thể là mình không nhớ nổi nhưng mà mình sẽ nhớ cái trang ở đó, mình định thành lại. Đi thi mình chỉ có 20 câu, bạn từ vựng cả ngữ pháp. Hơn các bạn học và y khoa chụp hình rất là tốt về cái phần đó. Thì mình sẽ chụp hình và lúc đó mình chỉ còn 10 câu ngữ pháp, 10 câu từ vựng nên mình 20 câu. Lúc đó mình sẽ nhớ lại cái câu này nó xuất hiện ở trang bên tay phải, bên tay trái, dần dần các bạn sẽ định hướng ra là cái câu trả lời. Thường là vậy nha. Rồi quay lại bài số 9 unit 9. We have 2 long listening tasks to review. Mình sẽ có 2 bài nghe dài và đều có khả năng thi hết. Bởi vì mỗi bài nghe dài thì giáo viên có khả năng thiết kế được 10 câu hỏi tương ứng cho bài nghe đó. 5 hoặc 10 câu, 5 câu thì gấp đôi điểm, 10 câu thì điểm nhỏ thì cái điểm hơn. Được chưa? 2 bài nghe. And vocabulary part, technical words, non-technical words. Từ vựng sẽ là từ chuyên ngành tương ứng với lại từ thường, common words.
chút xíu, unit 10. Mình qua bài số 10 nha các bạn. Mình có ba bài 9, 10, 11. Now let's move to unit 10. Respiratory medicine part 1. Mình qua bài 10 nữa nè. Hold up. Vocabulary, listening. The nature of sputum has been skipped. That is not definite and indefinite article of another. Now, go one by one. Vocabulary. You should choose suitable adjectives to fit the diagnosis. You have 3 options or 3 alternatives. In the final examination, you have 4 options. Cuối kỳ thì thường là mình sẽ có 4 lựa chọn để mình chọn. Ở đây có 2 lựa chọn thì biết đâu một trong những câu này sẽ được bóc ra và thêm từ nữa thôi. Đúng không? Giờ mình đi từ đầu nha các bạn. Laryngitis. I got this really bad cough, or my voice hoarse. Hàn lên giọng. 2. Tracheitis. Trachea, khí quản. I got dry cough, it's painful. Pleurisy. My chest hurts when I cough. I get this sharp pain right here in the chest. Mỗi khi ho thì sẽ bị đau. Thì mỗi lần ho thì lên cơn đau giống như là sharp pain, cái gì đó đang nhọn đã chọc vô mới đau, còn bình thường thì không đau. 4. Postnasal drip. Những cái dịch nhầy, bạn nào mà bị viêm bụng dày á, cái dịch nhầy nó hay chạy ngược lại thì nó sẽ là sticky, nó dính nhầy ha, nhớ nè. Postnasal drip. Clear my throat là vậy nè. Clear my throat. 5. Asthma. Những đứa trẻ bị asthma thì lúc nào nó cũng ho kèm theo wheezy. Có asthma là có wheezy. 6. Esophageal reflux. Esophageal reflux. I get dry cough. This often makes me feel sick. Okay.
epiglottis, terrible barking cough, hollow rung, narrow palsy. The cough sounds hollow. Bronchitis. Đã bị viêm phổi thì sao? Viêm phế quản thì sao? Ho rất là nhiều, ho nhiều là reduce ear and productive cough. Ho nhiều, productive cough. Xong phần tự luận cho bài số 10. Mình có phần nghe nha các bạn. Listing 1, silent symptoms. Bài này thì cũng khá là ngắn. Bài khá là ngắn nha. Và hôm đó là con chúng là 5 câu. True false nha các bạn. Cái bài này là cái true false đây. Rồi cô sẽ lưu cái recording của mình và mình sẽ xác định true hay false. Unit 10. Vocabulary. Listening 1. Listening 1. I've got this really bad... Alright, now listening 1, unit 10. Bạn lắng nghe của mình nhìn lên các cái câu này nào. Look at the statements here. I'm going to stop the recording at every question here. Cough, doctor, and I can't shake it off. Okay, so the cough... Shake it off. Shake it off means to remove it. Shake off tức là bỏ nó đi, get away from it. It's been getting worse. Tell me a little bit more about it. Well, I've had this cough for a week or so. For a week or so, number 1, false. A week or so means about a week. Khoảng một tuần là also tức là khoảng trong bài này có 2 tuần là false. And it's been getting worse. I didn't think anything of it, as I tend to get something at this time of year. I tend to get something at this time of the year. So, true. She often has some problems with her respiratory system like this every year this time. But it's there all the time, and the phlegm I bring up, it's a greenish yellow colour. The phlegm I bring up, cái đờm á, greenish yellow color, màu vàng vàng ha. And it's streaked with blood. It's streaked with blood, nó có dây máu. So there isn't any blood. True or false? False. Nó có một ít máu ha, dây máu kèm theo. And I have a touch of fever. You said that... A touch of fever. I've got a little fever. Hơi sốt, nhưng mà touch of tức là sốt một ít, hơi sốt. Phlegm was streaky. Yes, but only a little. And how much phlegm do you produce? How much phlegm do you produce? Not that much. It would be less than a teaspoon each time. Less than a teaspoon each time. So number 4, a spoonful? No. Less than a teaspoon. Ít hơn một cái muỗng cà phê thôi, chứ không phải là muỗng ăn cơm. Nha. Lúc đi khi các bạn để ý những cái từ nó gần giống nhau mình bị lừa. Đó chưa? Mình đây là spoonful, còn bài người ta đề cập là teaspoon.
not much. No. And it comes up quite easily. I try to get it up to try and keep my chest clear. And is there any smell? No, not that I've noticed. Then it's not that I noticed. Tôi không nghĩ là có mùi. It's just the look of it that's not nice. It's rubbery or sticky, like mucus from the nose. It's horrible. Any pain? No, not really. It sounds as if you've Thèm. Listening to. Exercise 1. Mình bỏ qua phần này nha các bạn. Bỏ qua. Let me start. Article là từ. Mình có phần mặt từ. And the. We use the to refer to some specific quantity or some specific thing or the only thing. Mình dùng the cho những cái gì mà mình đã xác định rồi, hoặc là người hoặc vật mà duy nhất, thường là người đứng đầu, vật duy nhất của the sun. Còn người đứng đầu, ví dụ đứng đầu của lớp mình lớp trưởng đầu thì sẽ là the monitor. Nhưng mà khi mà họp toàn bộ lớp trưởng chung chung thì là monitor. Đã chưa? Mình chỉ dùng mạo từ the monitor khi mà mình đang nói về cái đơn vị của lớp mình thôi. Ví dụ đang nói về trường mình thì the headmaster chỉ có một hiệu trưởng thôi. Nhưng mà khi trong một cuộc họp có nhiều hiệu trưởng thì lúc đó tình huống nó thay đổi, thì lúc đó mình chỉ xài là headmaster give their opinion. Một hiệu trưởng đưa cái ý kiến của người ta. Nên cái việc dùng mạo từ thì mình cũng ở mức độ tương đối là nó phụ thuộc vào hoàn cảnh khá là nhiều nha. Đợi. Đi thi thì mình sẽ có những cái câu khá là rõ và mình không phải lan man quá nhiều là câu A hay là câu B, và vì cái tình huống người ta đưa phải là cụ thể để mình chọn cho nên dễ. And easy. And to refer to something or somebody unidentified or generally. Okay. Mình dùng and khi đề cập đến một người hay một vật ở chung chung. Nếu mình dùng số nhiều thì mình thêm s đằng sau cái danh từ đến được đó. Còn nếu mà dùng số ít thì cứ and trong đó thôi. Rồi trường hợp kế tiếp là không có mạo từ. Binge drinking is refers to a general noun, general thing, so we have no articles before it. Heart disease is dangerous. Bệnh tim nói chung, thì mình không có đặt mạo từ là the heart disease. Hiểu chưa? Những cái bệnh chung chung hay là danh từ chỉ một cái tổng thể nào đó chung thì mình không thể dùng mạo từ your own article. Something in general, people everywhere, or oops. Chỉ chung chung ha, bệnh chung nè. Disease, people need to be informed. Mọi người chung chung ha. Hay là một nhóm nào đó. Government, và chung chung. Các chính phủ. Rồi mình đi qua từ cổng quên và bài tập trong sách cho các bạn. Restlessness, a general noun, một danh từ chỉ chung chung thì mình sẽ không có học từ nào trước. The abnormal awareness of breathing. For 1.2 đối với chỗ trống thứ hai á, thì cũng có thể là dùng không có dùng mạo từ refer to abnormal and thorough awareness of breathing. Được chưa? Mình có thể nói
thì phải bắt buộc là không có họ từ, bởi vì các nguồn thông chung mình không có xác định được nguồn nào. Được chưa? The sensation include receptors, các thụ thể, mình chưa xác định được thụ thể nào thì mình chỉ dùng số nhiều thôi. In the respiratory muscles, or to refer things inside the body, we always use the heart, the lungs. Okay? Cơ quan cơ thể là duy nhất, lúc nào mình phải có the muscles. All patients need a full history and examination. Number 2, smoking, general now. The main cause of chronic obstructive pulmonary. Tức là nó là cái nguyên nhân chính và nguyên nhân chính duy nhất thì sẽ làm đầu, phải không? Còn khi mà nó nói là smoking is one of the main causes thì chúng nó là one of là những cái the main causes, những cái nguyên nhân chính, còn này có một nguyên nhân thôi. The NHS organization, smoking related conditions general, các cái vấn đề liên quan tới đó. The number of smoker, tức là con số cụ thể, the number of có một con số cụ thể, còn a number và sample, được chưa? Giảm cái số lượng 100, 200, nhưng mà người ta không có đề cập đến con số thì người ta sẽ nói là the number of. UK, in the UK always smoking services. Trong sách mình chỉ có một bài này, các bạn nhớ nhìn hết tất cả các bài tập trong chương trình của mình. Còn những cái bài tập cô cho các bạn làm thêm đây này thì đây. Các bạn phải thì các bạn nhìn vào công việc thôi. Cơ bản cốt lõi của mình là gì? Học hết những gì trong chương trình của mình nha. Đó là hoàn thành xong phần đầu tiên của chương số 2. Học từ mình hoàn thành phần for listening to here, is it easy and we never take it as a listening task in a final test. Trong cái phần listening 2 của bài này nên các bạn các cái câu hỏi tất cả xác định của nó. Listening to các bạn gọi ra cái script của mình trang 135 thì nó có one to mình phải xác định người nào xài họ từ đúng thôi thì bài này chắc chắn phải không có thi được, không phải là khả năng thấp mà là chắc chắn không có xuất hiện trong bài thi nha. Và bài listening số 3 đó là explaining a device thì khả năng ra thi sẽ là thấp, bởi vì cái explaining a device nó mang tính chất là giải thích cách sử dụng của một cái đồ dùng nào đó, là phải theo, thường là phải có cầm cái đồ dùng đó, mình theo từng các bước. Các bạn nhớ bài đó mình có nghe rồi, tí nữa mình sẽ nghe lại một lần nữa là mở ra rồi dính thẳng gì đó nha. Tại sao hai bỏ phần như vậy? Listening 3, how to listen in number. Đây cũng cô cho các bạn này kết nối các động từ và các cái từ cùng với nó, rồi bài nghe nó xuất hiện vậy thôi. Bây giờ mình sẽ nghe lại một lần nữa. Xác suất
Listening 2. Exercise 1. Exercise 3. 1. Listening 3. Yeah. There are different inhaler devices to suit different people. You can open the script and follow the instruction in page 135-136. Or just have a look at my slide and you can match the verb and the collocation of those verbs. Tức là những từ đi kèm với lại động từ đó. And the one I'm going to show you how to use is this breath-activated pressurized MDI, which stands for metered dose inhaler. Are you familiar with this? No, not really. I've seen them, but not used one. Well, it's an auto inhaler, which releases a dose of the drug when a breath is taken. This means that you don't worry about breathing and hand coordination, and it means that you know that a dose has been successfully delivered. First of all, you remove the cap and shake the inhaler several times, like this. You then prime the device by pushing this lever here right up, keeping the canister upright at the same time, like this. If you find it difficult to push the lever up by hand, you can use the edge of the table to push it against. Is this okay so far? Yeah, it's clear. Okay, so you sit upright with your head up and breathe out. Then you seal your lips around the mouthpiece here. You inhale slowly and deeply. Breathe in steadily rather than quickly. When the inhaler clicks, don't stop. Just continue taking a really deep breath. You won't feel the spray hitting the back of your throat, although the taste in your mouth might change. Is this all okay so far? Yeah, fine. Then you remove the inhaler and hold your breath for as long as possible, up to 10 seconds. You then push the lever down and replace the cap. Wait a bit, and then when you have recovered, take the next dose. But remember to prime it before each dose. Do you have any questions? No. It all seems very clear. Okay. Can you explain to me how to? Okay, then. And lesson 4, unit 11. Unit 10, sorry. In unit 10, we learned vocabulary parts for coughing. Listening, mostly listening one. Okay, signs and symptoms. Language spots, and there and no article. Và số 10 thì cái như cần nhớ đó là 3 phần. Mình chỉ có một bài nghe khá dài thôi đúng không? Bài nghe số 2 thì xác suất nó thấp hơn. Nếu là hướng dẫn thì phải có cái dụng cụ đó thì người ta mới theo dõi được. Nên là xác suất khá là thấp. Nhưng mà bài nghe đầu tiên thì có vocabulary phần từ vựng thì sẽ là coughing, nói về một các cái kiểu ho, các cái từ vựng đi kèm. Language spot, definite and indefinite articles. Các bạn từ. Don't forget to look through the exercises in your material. Các bạn đừng có bỏ qua cái phần mà nhìn lại các cái câu và bài tập của Pháp. Okay. And that's it for unit 10. Hoàn thành bài số 10. Let's move to unit 11. Mình qua bài cuối cùng đó là bài số 11. Unit 11. The first part, listening 1, is important. Vocabulary, traveler, diarrheas.
and that is both living words. Các phần này đều quan trọng đấy nha các bạn. Năm ngoái mình thi cái bài Returning Travelers. Năm nay thi ra được hay không thì không biết. Bởi vì đề thi không phải là do một giáo viên soạn mà là nhiều giáo viên cùng soạn, và cái đề nó sẽ được tập hợp chung. Nên là không được đoán đề, không được nói năm ngoái thi rồi năm nay không thi là không có. Rõ chưa? Cái xác suất thi lại luôn luôn có, bởi vì đề của môn ngoại ngữ luôn luôn là mới, không có sử dụng đề cũ, và các giáo viên cũng khác nhau luôn khi ra đề. Đừng học tụ, cái nào học thì cái đó mình sẽ có khả năng thi. Rõ chưa? Ví dụ năm ngoái tôi cho đề này, năm nay giáo viên khác cho đề, thì họ có quyền có cái đề này thôi. Nên là đừng nói năm ngoái thi rồi năm nay không thi nữa là không có nha. Đừng bỏ qua phần ôn. Học cái gì thi cái đó, mình cứ học hết đi. Listening bằng khá là dễ. Xong over rồi. You are going to do the listening again. Bài này người trong học rồi, mới học không hả? To think about imported disease. Imported disease means the disease that you have taken from your trip overseas back to your country. Tức là cái bệnh mà khi mình đi nước ngoài mình ra về Việt Nam, gọi là imported disease. Symptoms, areas, traveled to, tức là cái khu vực đi tới nè. Duration, cái khoảng thời gian ở đó. Immunization received prior to travel, tức là trước khi đi du lịch hay trước khi đi công tác thì đã được chích ngừa, đã được miễn dịch cái gì. Malaria prophylaxis, có phòng ngừa bệnh sốt rét hay không. Health members of the travel party, tức là sức khỏe của những cái thành viên đi cùng mình. Social contact was abroad, lúc ở nước ngoài đi du lịch đi chơi đó, có liên quan đến social contact hay không. Medical treatment, đã nhận được cái dịch vụ y tế gì đối với cái vấn đề mình. Full examinations, khám tổng quan. Investigations, khi mà xét nghiệm mình phải nghĩ đến full blood count, 16 blood films for malaria, hai cái kiểm tra máu để kiểm tra coi có bị sốt rét hay không. LFTS, viral serology, blood culture, stool culture, các cái xét nghiệm chung, xét nghiệm máu, xét nghiệm phân. Malaria, đa số là các bệnh liên quan tới, ta nói về bệnh sốt rét. The statistics of approximately 2,000 cases, khoảng 2.000 ca, just in the UK, not anywhere in the world. In a final test, you may be asked a question, maybe true or false like this. There are approximately 2,000 cases in the world having malaria. Is it false? Here, just in the UK. Rồi thế nào? Mình nghe cái 2.000 là mình thấy chung là sai rồi. Who, what, where, when. Cái what này là đúng rồi, nhưng mà cái where là sai rồi. Được chưa? Cẩn thận mỗi chi tiết của từng câu. Đi thi 4 lựa chọn cũng vậy, mình lựa chọn A nhưng mà mình nhớ liếc mắt qua B, C, D, coi nó có khả năng không, mặc dù là trên lớp mình nhớ là nó chắc chắn là A rồi, nhưng mà nhớ liếc qua ha. Easy to misdiagnose, spread mimic. Spread mimic ở đây là những cái hiện tượng nó giống nhau, ví dụ bị cảm giống với cũng bị sốt hay là bị sốt xuất huyết cũng bị sốt giống nhau, gọi là mimic. Prolonged and hectic malaise, myalgia. Some symptoms, drenching sweat, sweat a lot. Mình phải hô hô rất là nhiều. Rồi, nghe lại.
Unit 11. Listening 1. Yeah. In addition to the usual differential diagnosis in all return travelers who present unwell, it's crucial to consider imported disease. Okay. And as tropical medicine is a specialized field, when you're unsure, seek expert advice by telephone or admit the patient. Okay, now if we turn to the next slide here, it shows what we need to ask about the history. As well as the symptoms, it's essential to find out about the area or areas traveled to, including brief stopovers, the duration of travel, immunizations received prior to travel, malaria prophylaxis, health of members of the travel party, sexual contact, Health members of travel party as well as abroad, and medical treatment received abroad. A full examination should be given, checking particularly for fever, jaundice, abdominal tenderness, chest signs, rashes, and lymphadenopathy. Exact investigations depend on symptoms and examination findings, but consider FBC, thick and thin blood films from malaria, LFTs, viral serology, blood culture, stool culture, ensure it's fresh, and MSU. And on this slide we have information on malaria, which incidentally comes from a 16th century Italian term, mal area, meaning foul or bad air. There are about 2,000 cases notified each year in the UK. About 2,000 cases. Malaria is, of course, very easy to miss, one reason being that it's a great mimic. And so Great mimic. it can present with virtually any symptoms. It usually consists of a prodrome of headache, malaise, myalgia, and anorexia, followed by recurring fevers, rigors, and drenching sweats, which last for 8 to 12 hours at a time. The examination may be normal, but one needs to look for anemia and jaundice with or without hepatosplenomegaly. If we had a case of a patient, say a businessman who had been to South America and presented with... Yeah, that one listening one. Exercise 3. Mình hoàn thành xong cái phần nghe listening one của bài số 11. Đến đây các bạn nhớ nha, câu hỏi sẽ được thiết kế lại nhưng xác suất hỏi lại những cái câu giống như vậy cũng có thể ra, đã chưa? Ví dụ như đây đi vào chỗ trống, đây có 8 cái, thì đâu giống như đây 4 cái chẳng hạn, 4 cái tương tự. Nên là mình phải nhớ hết nội dung của bài nghe đó, mình đừng có mấy bài nghe nhưng mà mình cố gắng nhớ hết nội dung. Lúc mà mình nghe lại thì mình sẽ tự tin cái câu trả lời. Còn có một bạn chưa nghe, các bạn đã thuộc bài và nhớ được cái câu trả lời thì chỉ có giai đoạn kiểm tra câu trả lời thôi, đừng quá dễ. Mình sẽ được nghe 2 lần. Now let's move to vocabulary. Từ vựng nha các bạn. Please don't sleep hard. We learn vocabulary about diarrhea. Tiêu chảy. Episodes of diarrhea self-limiting. This means that you can treat the diarrhea or the diarrhea will disappear soon. Self-limiting tức là không cần đi bác sĩ mà ai bị tiêu chảy thì họ sẽ tự khỏi. Những tiêu chảy xong thì đi trở lại self-limiting. Drink we have sugary drinks or sweetened drink. Thay vì nói chữ sugary drink Thì ở đây ta xài chữ sweetened drink, thức uống có đường. Orazole
remyeration solution is preferable. Diarrhea is frequent or severe. Okay. Soda fruit juices are often hyper osmolar or have high sugar content and make diarrhea worse. The next part, loperamide, kind of medication, shortens the episode in older children and adults with frequent small volume stools, tức là cứ đi liên tục frequent small volume stools. Fruit, unpeeled, peel là gọt vỏ, unpeeled là chưa có gọt vỏ, nhớ đừng ăn trái cây mà không gọt vỏ. Condition, we have the adjective hygienic condition or unhygienic condition. Tính từ sẽ tính xuất hiện từ tình trạng vệ sinh hay là tình trạng bất vệ sinh. Các bạn để ý những cái đục lỗ này luôn luôn đi kèm với nhau, những từ đi kèm với nhau nó gọi là collocation. Unhygienic condition and peeled fruit. Chlorinated water, contaminated water, nước bị nhiễm clo hay là nước bị nhiễm bẩn nói chung ha. Water thì mình sẽ có hai tính từ đầu trước, chlorinated hoặc là contaminated. Reputable source, drink water from reputable source. Like if you want to buy bottles of water, you should buy Aquafina or Lavi. Aquafina and Lavi are reputable sources of water. Okay, tức là những cái nguồn có liên tục đó như đó thôi. Rồi mình qua điểm tiếp theo là language sport khá là dễ, linking words. In the examination, the linking words used is based on the meaning of the sentences or the clauses within that situation. So what you need to do is to understand the meaning of the questions you are asked to do. Cái việc dùng từ nối thì nó phụ thuộc vào cái tình huống và cái câu mình được hỏi. However, although, but, and gì đó thì theo nghĩa. Trong cái bài này thì mình học chủ yếu là linking words, những cái từ nối để diễn tả một cái chuỗi. First, then, after that. Nhưng mà đi thi các bạn có thể được hỏi một câu mà có hai mệnh đề trước và đề sau khác nghĩa với nhau thì mình sẽ kết nối bằng however hoặc là but, tùy vào nghĩa ha. Cái phần này thì các bạn tự coi nha. Được chưa? Phần cuối cùng của mình đó là một bài nghe ha. Bài tuần trước của mình là các bạn, bài tuần trước là mình học bài đọc, mà bài đọc sẽ không cho thi, mình đã hoàn thành cái phần comprehension rồi. Bài cuối cùng phần ôn. Maintaining good health listening to unit 11. I did design the true false questions for you through the listening task. The patient suffers from severe problems.
In the listening or reading comprehension, you are expected to know the synonymous words of the keywords occurred in the used in the questions. Like severe, we have another word for severe means serious. Trong bài nghe hay là bài đọc thì các bạn sẽ được yêu cầu là mình phải kết nối các cái từ đồng nghĩa trái nghĩa. Có khi người ta cũng xài lại cái từ đó, nhưng mà có khi người ta sẽ dùng từ đồng nghĩa trái nghĩa để hỏi. Thì để ý ha. Đối với bạn nào mà có lượng từ ổn thì không sao, còn bạn nào mà lượng từ không ổn thì đoán lại. 2. Patient has complete diet. Patient has had flu vaccination. Take vitamins. Walking stick là gậy. Blood transfusion. Truyền máu. Complaint of pain in her. Her hay nhất của quên rồi. I forgot her on this. In the lips. Okay. Now let's do the listening again. Mình nghe lại nha các bạn. Cô sẽ dừng ngay lại cái câu trả lời cho các bạn xác định được nó có xuất hiện trong quá trình nghe. If you are not sure about the understanding, can you please open your book page 136? Bạn nào mà chưa bắt kịp mấy câu hỏi này thì mình mở cái script của mình ra trang 136. Mình vừa nghe mình vừa theo dõi. Listening to. You haven't had any problems for quite a while, have you? No, nothing serious. I've been quite lucky, really. I keep myself nice and warm, especially at this time of year. And I make sure I eat properly and drink well. I make sure I eat properly and drink well. So she has healthy diet. Now, eats properly, drink well. Not severe problem. I've never been a big coffee drinker, but I like a cup of tea, and I drink plenty of water as well. And even though I've had a flu jab, I keep... Even though I have a flu jab, flu vaccination, flu jab. So she hasn't had flu jab. True or false? Đúng không? Câu số 3. True or false? Though I've had a flu jab, Even though I've had a flu jab. So she has had a flu jab. So this is false. Even though I've had a flu jab. Mặc dù là tôi có chích ngừa cúm. I keep away from people. I keep away from people. And I always take vitamins every day without fail. So it, I always take vitamin every day without fail. Ngày nào tôi cũng nhớ tôi uống vitamin hết. Sometimes forget. No, I always take vitamins. Ngày nào cũng nhớ. keeps my folic acid up. My friend had leg ulcers, so I'm very careful. I'm trying to avoid that, but my hip is bad at times, so I have to use a walking stick. Yes or no? Number 5. Yes. My hip home is bad. Hông thì hơi đau nên là phải walking stick. You seem to be doing very well. You've been doing all the right things we talked about when you first became a patient here. Well, yes, I've done my best. Looking through your notes, you've only had one blood transfusion, am I right? Yes, that was... Yes or no? Number 6, yes or no? Yes. One time. a while back. The only thing really is my hip and now this pain. Really, the only thing is my hip. And then number 7, is it? True or false? False. Her nha các bạn. Her nha các bạn. Not her lips.
mentioned before that because she's got problems with her hips, so she needs to use a walking stick to move around. Nhớ nha, cô này cô nói là cô bị đau cái hông nên là cô phải dùng gậy. Nên là cô sắp bật là lips là sai rồi. Được chưa? Mình để the true false question you learn in class may not appear in the final examination. However, this helps you to remember the contents of the listening tasks. Các bạn nhớ nha, những câu này là cô thiết kế cho các bạn. Các bạn nhớ cái nội dung của bài. Đi thi thì mình sẽ dựa vào cái nội dung bài nghe và mình sẽ có câu hỏi khác. Chật. Và đi thi câu hỏi cũng sẽ khác với bài trong sách luôn, nhưng mà cái listening file là y chang, một bài nghe trong sách là y chang trong này nha. Thiết kế lại câu hỏi. Đây là đừng có học thuộc câu hỏi. Tinh vào ngữ pháp thì học thuộc thì sẽ làm bài được, còn nghe thì không có. Được chưa? We have just reviewed vocabulary, grammar, listening from the last 3 units. In medicine 2, we have been going through. Cô cùng mấy ôn cho các bạn 3 bài mà cô cùng các bạn đã đi qua vào sau vừa rồi cô đã có bài của cô. I hope that my teaching and my revision for you today will help you get some scores, some points in the final examination. Cô hy vọng là những cái phần cô ôn cho các bạn, những phần cô dạy là những phần cô ôn cho các bạn sẽ giúp ích cho các bạn trong cái bài thi của khoa của mình. Còn cô cũng tin điều đó, bởi vì nguyên tắc của mình là gì, học cái gì tin cái đó. Mình cứ học đi thì mình sẽ thi được thôi. Yeah. Have you got any questions on listening, vocabulary and grammar so far? Các bạn có thắc mắc gì về mấy cái kỹ năng đó không? Mình đi từng phần một trước khi mình qua phần cuối cùng, đó là phần biết của một. Mình chỉ thắc mắc cái phần của cô thôi em. Đây tiếng của cô. Rồi các bạn có thắc mắc gì về Unit 9, Unit 10, Unit 11 không? Mình coi lại. Bởi vì tí nữa đây cô sẽ rời cái nhóm của mình. Tức là cô hoàn thành phần dạy của cô rồi. Và sau khi kết thúc bài dạy cô cũng không có giải đáp thắc mắc cho các bạn nữa. Rồi chưa? Mình thắc mắc hôm nay thôi. Kết thúc khóa cô cũng không có giải đáp nữa.